Hello mọi người nha. Nên mình tiếp tục mình đi quay máy cắt cho mọi người xem mọi người ơi. Đây mình đang đi trên đường gặp đồng này tới 4 máy đó mọi người. 3 cái 70 rồi cái 100 đá 2 pro. Gặp đi đây mọi người xem luôn. Đây những cái 70 chạy cũng rất là khủng nha mọi người. Cái cánh đồng này cũng không bao lâu nữa xong rồi mọi người. Thời tiết hôm nay khá là lý tưởng mọi người. Thanh Hậu máy cắt là vô nó có cái logo Thanh Hậu á. Hello. Đồng mình cũng tiếp xong rồi mọi người. Đi vào kia đi đáy về rồi. Thì nó cũng là một cái hình tam giác mọi người. Đâu? Dạ dưới kênh nè. Kênh nào? Đây nè. Thì hiện tại còn cái miếng tam giác này xíu này mới xong đồng nha mọi người. Đây xả giống gì vậy anh? Cái này Giáp miên. Đây giống lúa giáp miên nha mọi người. Còn cái hẻo tam giác rất là nhỏ mọi người. Rồi xong chuẩn bị em chuyển đồng mới rồi. Tiếp tục cây 70 cũng đang thả dạt mọi người. Chuyển đồng rồi mọi người. Chạy khủng hoảng kinh tế luôn, tốc độ rất là khủng, tài xế trẻ chạy rất là máu luôn mọi người. Tại mình quay từ xa luôn mọi người, thấy đang cắt băng băng trên đường về mọi người. Nữa làm nữa là xong mọi người. Hôm nay chạy lên mọi người. Cây 70 đang chẻ ngay đường mương nha mọi người. Để sát đường mương luôn. Mương này người ta đã bơm nước ra khô hết trơn rồi mọi người. Nên mấy ảnh không sợ lúng mọi người. Thường nước nhiều là anh thả ở trong trước, sau rồi anh mới chẻ ngay đường mương mọi người. Cái này anh đi đường mương trước luôn mọi người.
chủ khác nữa mọi người. Đây có cái máy 102 rồi mọi người. Hiện tại cây 102 Pro đang trên đường cắt lên mọi người. Đồng bữa nay rất là cứng nên 70 chạy tốc độ cũng dữ, mà 102 chạy cũng dữ mọi người. Đây vô cách D 102 Pro mọi người. Mới lên đây thì cây 70 mọi người. Cây 70 này chạy cũng khá là dữ nè mọi người. Rồi mấy bị chặt chẹo cái vấn đề gì mọi người. Bị hết dây mọi người. Mấy kéo cũng đang chạy ra lấy lúa mọi người. Chậm lại cũng đang trên đường về luôn mọi người. Để một chút cái máy 102 rồi nó chạy ra mình quay cái chỗ tắt vô ra này. Nó tắt rất là khủng luôn. Đang chạy lúa vô mọi người. Còn bao chuyển qua luôn này. Hiện tại là cũng đang bị hết dây mọi người. Cái cộ đi khá là nhiều người, đi tới 4 người.